面对风雷北阁的3位斗宗长老的联手布阵，让萧炎终于凑齐完整版3000雷幻身。坑法斗技并不完整，谁知古城时听闻天目山脉的天山血潭有助人纪年的中州之行，带来什么样的隐患？ Không lâu sau, bên trong rừng rậm, lúc này Tu Viêm đang trong quá trình cường hóa phân thân của mình giúp nó mạnh hơn. Lấy vẫn lạc tâm viêm cầm trên tay, Tu Viêm không ngừng dùng nó thiêu đốt phân thân, khiến phân thân kia phải chịu thống khổ kịch liệt. Thấy vậy, Thiên Hỏa Tôn giả nhắc nhở, thanh âm vang lên nói: "Tiểu tử đè thấp nhiệt độ xuống, phải giữ cho ngọn lửa ở nhiệt độ thấp, cố gắng khống chế hỏa diễm." Nghe vậy, Tu Viêm bàn tay khẽ động, vẫn lạc tâm viêm cũng chậm rãi tỏa ra, thế nhưng theo từng luồng năng lượng khủng bố đi vào, phân thân bị hỏa diễm thiêu đốt sắc mặt cũng dần trở nên khó coi. Tuy nhiên, cho dù là như vậy, Tu Viêm vẫn không dừng lại, cứ thế trong đêm tối, lấy dị hỏa tỏa ra, anh ấy dùng nó để rèn luyện giúp linh hồn phân thân ngày càng mạnh mẽ. Cứ thế, hai thân ảnh Tu Viêm một thật một giả ngồi đối diện nhau tập trung rèn luyện, mặc cho thời gian trôi qua. Màn đêm cứ thế qua đi, sáng hôm sau, Tu Viêm mới tỉnh táo lại, thu lại phân thân, anh ấy lẩm bẩm nói: "Rèn luyện phân thân quả như khó khăn, sợ theo tốc độ này phải mất 2 tháng mới có thể đạt tới cảnh giới đăng đường, không biết khi nào mới có thể đại thành." Nghe thế, Thiên Hỏa Tôn giả thanh âm liền vang lên nói: "Tiểu gia hỏa đúng là tham lam, tên kia tu luyện cũng phải 5 năm mà ngươi bây giờ đã ngang bằng với hắn, còn thấy chưa đủ sao?" Nghe vậy, Tu Viêm mỉm cười, anh ấy khẽ lắc đầu lẩm bẩm nói: "Thiên mục sơn mạch có lẽ đã được biển người lấp đầy, đi thôi, tìm kiếm cơ hội đột phá đấu tông." Dứt lời, hai cánh màu xanh khẽ động, thân hình Tu Viêm nhanh chóng bay về nơi xa. Thời gian qua đi, ở tại dãy núi Thiên Mộ, trên vách núi chập trùng được bao phủ bởi những lớp tuyết trắng xóa, Tu Viêm rốt cuộc cũng đến nơi. Đảo mắt nhìn xung quanh, bất chợt anh ấy thấy một con tiên hạc xuất hiện, ở trên lưng nó là một bóng hình trắng như tuyết, theo sau có rất nhiều cường giả với hai cánh sau lưng. Ở phía dưới, một vài người bàn tán nói: "Đây là thất thải linh hạc, không phải là tọa kỵ của Phượng tiểu thư Phong Lôi Các hay sao?" Nghe được ba chữ này, ở phía xa, lông mày Tu Viêm nhíu lại, ngước mắt nhìn lên, anh ấy lẩm bẩm nói: "Không biết lão gia hỏa Phí Thiên có đến không? Nếu lão cũng tới, e rằng lần này sẽ rất phiền phức." Khẽ lắc đầu, Tu Viêm lướt qua người Phượng Thanh Nhi một cái, bất chợt ánh mắt Tu Viêm trở nên đăm chiêu, tự an ủi nói: "Lấy thực lực của ta mà vẫn không cách nào nhìn thấu Phượng Thanh Nhi, xem ra nữ nhân kia không hề đơn giản." Nghĩ tới đây, Tu Viêm cũng liền hướng mắt lên phía trên, còn nữ nhân kia, nàng lãnh đạm nhìn hai người bên cạnh nói: "Mộc trưởng lão, lần này ba tòa các kia có đưa người đến không? Cơ hội tốt để đột phá đấu tông, làm sao bọn họ có thể không đến chứ? Tranh đấu tại huyết đàm này cũng thật thú vị, náo nhiệt ngay từ chỗ cửa ra vào rồi. Tiểu thư, trước khi đi, các chủ đã căn dặn người nên cẩn thận, trừ ba tên kia vẫn còn một người nữa. Đó là cái tên Tiêu Viêm kia phải không? Hắn là đại địch, người không nên khinh thường hắn. Dựa vào thực lực bản thân hắn, liệu có thể sao? Mượn ngoại lực thì tính là gì? Hỏa trưởng lão yên tâm, ta cẩn thận là được." Dứt lời, nữ tử tên Phượng Thanh Nhi kia liền dõi mắt về phía luồng xoáy màu bạc trước mắt đang dần dần phát sinh dị động. Không lâu sau, một luồng năng lượng như thủy triều cuộn trào lan tỏa khắp không trung, khiến không ít người bị thổi bay ra xa. Nhìn vào trung tâm luồng xoáy vừa tỏa ra năng lượng kia, Tu Viêm cũng kinh ngạc, ngay lập tức anh ấy lẩm bẩm nói: "Tới rồi sao? Không hổ là Trung Châu, kỳ quan như vậy, địa phương khác làm sao có phúc mà nhìn thấy đây." Thở nhẹ một hơi, Tu Viêm đứng dậy, nhìn chăm chăm vào luồng xoáy. Lúc này, anh ấy thấy không ít người đã dục dịch thân hình chuẩn bị tiến vào. Nhìn biển người xô trào giữa không trung, Tu Viêm khẽ mỉm cười. Theo ánh mắt anh ấy nhìn lên, Phượng Thanh Nhi lúc này cũng động thân, cô ta nhìn hai người bên cạnh nói: "Hai vị trưởng lão, xin hãy đợi bên ngoài, mọi việc cứ giao cho ta." Dứt lời, ngón chân điểm nhẹ lên thân hạc, Phượng Thanh Nhi thân hình cũng liền bay vọt đi, hướng về phía cánh cửa kia mà tới. Phía dưới, Tu Viêm thấy vậy cũng động thân, chỉ tích tắc sau, thân hình anh ấy đã vọt qua Phượng Thanh Nhi. Thấy vậy, ánh mắt Phượng Thanh Nhi vô cùng kinh ngạc, còn Tiêu Viêm vừa đáp xuống đất, anh ấy liền đưa mắt liếc về phía sau rồi cười nhẹ. Lúc này, Phượng Thanh Nhi cũng đáp xuống, nàng bực tức quát: "Đứng lại cho ta!" Nghe thế, Tiêu Viêm vẫn lẳng lặng bước tiếp không thèm đáp lại. Chứng kiến mình bị bơ đi, Phượng Thanh Nhi tức giận, giải lụa trên tay nàng cũng liền phóng thẳng về phía Tiêu Viêm. Thế nhưng, Tiêu Viêm rất nhanh đã tránh né khỏi đạo công kích đó. Tức giận, Phượng Thanh Nhi lại một lần nữa tung ra giải lụa thứ hai đánh tới. Thấy vậy, Tiêu Viêm xoay người vung tay nhanh như chớp bắn ra một luồng hỏa diễm, cuốn lấy giải lụa kia và công kích thẳng đến Phượng Thanh Nhi. Nhìn thấy hỏa diễm ảo đến, Phượng Thanh Nhi vung tay lên, đấu khí tỏa ra cũng liền phá tan hỏa diễm đang lao tới. Khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ nhỏ bạo phát để hai người lùi lại. Nhìn giải lụa bị thiêu đốt mà vẫn không đứt ra, Tiêu Viêm thản nhiên nói: "Phong, lôi, thuộc tính dung hợp thành đấu khí sao? Phượng tiểu thư của Phong Lôi Các quả thật danh bất hư truyền. Có thể phá tan Cửu Thiên Lôi trận, rồi toàn mạng chạy thoát khỏi tay các thủ, người cũng không kém chút nào. Người nghĩ có đúng không Tiêu Viêm?" Nghe vậy, những người xung quanh liền giật mình kinh hãi lắp bắp nói: "Tiêu Viêm, hắn chính là tên Tiêu Viêm đã lấy mạng Trầm Vân sao?"
Thế thế, Tiêu Viêm đáp, ngươi đi đường của ngươi, ta đi đường của ta, ngươi đừng đến gây sự với ta cũng sẽ không chọc đến ngươi. Giọng điệu thật ngông cuồng, bây giờ ta sẽ không ra tay với ngươi, ta sẽ ở Thiên Sơn Huyết Đàm chờ ngươi. Nếu ngươi ngay cả Thiên Sơn Huyết Đàm cũng chưa đến, vậy thì những chuyện mà ngươi đã làm cũng chỉ dựa vào lực lượng của người khác mà thôi. Tiếng nói vừa dứt, Phượng Thanh Nhi thân hình cũng liền phóng đi, cuối cùng biến mất trong sương mù dày đặc. Nhìn thấy nữ tử kia khuất xa dần, Tiêu Viêm ánh mắt đảo qua bốn phía, chậm rãi đi về một phương hướng khác mà bay đi. Không lâu sau, Tiêu Viêm thân hình đã xuất hiện ở tại một dãy núi hoang vắng. Chân vừa chạm đất, Tiêu Viêm liền lấy bản đồ ra xem thử. Sau đó cất nó đi, anh ấy lẩm bẩm nói, bản đồ này không thể sử dụng được, lực lượng thiên hỏa tiền bối cũng không thể sử dụng, ta chỉ có thể dựa vào chính mình mà thôi. Dứt lời, Tiêu Viêm hít sâu một hơi rồi chậm rãi bước tiếp. Bất chợt đang đi, anh ấy cảm nhận ở phía xa đang có tiếng động phát ra. Thế thế, Tiêu Viêm chậm rãi bước tới. Lúc này, trước mắt anh ấy xuất hiện thân ảnh của một người một thú. Lấy thân thể to lớn của con ma thú kia, xung quanh nó rất nhiều khối băng tinh sắc nhọn xuất hiện, sau đó lao về phía trước. Thế thế, vị nam tử kia cũng mau chóng né tránh, tích tắc sau đã hoàn toàn tránh né hết toàn bộ những khối băng tinh đang lao tới. Sau đó chỉ trong thoáng chốc, thân hình người kia liên tục đảo qua đảo lại. Đến khi tiếp cận được thân thể con ma thú kia, hắn ta liền rút kiếm sau lưng mình ra một kiếm xuyên qua thân thể ma thú, khiến nó cơ thể ngã gục xuống mặt đất. Cầm kiếm trong tay, xoay tròn một vòng, mũi kiếm chĩa thẳng về phía trước, người kia sau đó mới chậm rãi đặt kiếm vào sau lưng mình. Thấy vậy, Tiêu Viêm âm thầm cảm thán nói, tốc độ xuất kiếm nhanh thật. Nghe thấy phía xa kia, thanh âm người kia bất chợt vang lên nói, các hạ đã xem đủ chưa? Ta chỉ đi ngang qua mà thôi, các hạ không cần đề phòng. Tại hạ là Đường Ưng của Vạn Kiếm Các, trông các hạ thật lạ mặt. Tại hạ là Tiêu Viêm. Tiêu Viêm chính là người gần đây náo loạn ầm ĩ cùng Phong Lôi Các. Chỉ có một chút xung đột mà thôi, thật ngại quá. Đáng tiếc, bây giờ cũng không phải lúc nói chuyện phiếm, hy vọng ở Thiên Sơn Đài có thể gặp lại các hạ, đến lúc đó chúng ta có thể hợp tác một chút. Tiếng nói vừa dứt, cũng không đợi Tiêu Viêm đáp lời, thân hình Đường Ưng chợt động, hắn ta điểm phóng người đi về phía xa kia. Nhìn thấy người này đi nhanh như vậy, Tiêu Viêm cũng bất đắc dĩ lắc đầu. Ngay sau đó, anh ấy cũng mau chóng hướng về phía xa bay đi. Cũng trong lúc đó, ở trên một ngọn núi bất chợt xuất hiện một thân ảnh nam nhân có gương mặt dữ tợn và điểu cáng. Cầm cây đao nhỏ trong tay, hắn ta khẽ vuốt nhẹ nói, đem Thông Linh Bạch Hổ giao ra đây đi, chuyện vùi hoa dập liễu không phải chúng ta chưa từng làm. Nghe vậy, ở dưới, Nạp Lan Yên Nhiên đáp, nằm mơ. Dứt lời, gương mặt nàng cau lại, cây kiếm ngọc trên tay liền hiện ra. Bất chợt, khi thanh âm Nạp Lan Yên Nhiên vang ra, ở phía xa, Tiêu Viêm cũng cảm thấy giọng nói quen thuộc, bởi vậy anh ấy liền đi tới. Và quả nhiên, Tiêu Viêm cũng không nghe lầm, ngay khi anh ấy tới nơi thì đã thấy ở phía trước, Nạp Lan Yên Nhiên đang bị một đám người bao vây. Trước tình cảnh đó, nữ nhân kia khẽ cau mày, thân thể mềm mại như con quay xoay tròn, kiếm khí sắc bén ầm ầm cùng đám người kia va chạm. Đối mặt với sự vây công của ba gã tứ tinh đấu hoàng, trường kiếm trong tay Nạp Lan Yên Nhiên cũng liên tục vung ra. Thế nhưng, nàng cũng không chống cự được lâu mà nhanh chóng thất thế. Tuy nhiên, đám người kia vẫn chưa dừng lại, bàn tay dậm mạnh xuống mặt đất, nó liền hình thành một bức tường bao vây Nạp Lan Yên Nhiên ở bên trong. Sau đó, bọn họ lại tiếp tục gầm lên, theo tiếng quát hạ xuống, cỗ đấu khí màu vàng sẫm vặn vẹo, chợt hóa thành một đầu rồng rất dữ tợn lao về phía Nạp Lan Yên Nhiên. Trong khoảnh khắc đó, nữ nhân kia đã không thể làm gì mà cứ thế đứng yên. Có thể nói, tình hình lúc này là vô cùng nguy hiểm. Thế nhưng đúng vào lúc đó, từ trên trời cao, một thanh huyền trọng xích từ đâu xuất hiện, bất chợt lao xuống phóng thẳng vào đầu con rồng đất kia. Một tiếng nổ ầm ầm vang lên, con rồng đất kia biến mất. Từ trong băng tuyết, thân ảnh Tiêu Viêm cũng liền hiện ra, chắn trước người Nạp Lan Yên Nhiên. Chứng kiến thân ảnh kia, Nạp Lan Yên Nhiên run lên, ánh mắt thập phần kinh ngạc, thanh âm run rẩy vang lên nói: Tiêu Viêm. Đến đây thì hết tập 98 phần 5 Đấu Phá Thương Khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.